Hello cả nhà nha. Đây là Hồng Yến Trống nha. Hồng Yến Trống em gửi về cho khách ở Đồng Nai nha cả nhà mình. Đây, Hồng Yến Trống gửi về cho khách ở Đồng Nai nha, ngã tư Dầu Giây nha cả nhà mình. Đây ạ. Em gửi chia sẽ cân đối cái giờ gửi để cho mọi người nhận vào ban ngày nha. Để thuận tiện cho mình có việc nhận chim. Chứ em ít khi gửi cho mọi người nhận vào ban đêm lắm, nó bất tiện. Đây. Các tỉnh miền Tây, miền Tây thường thường em sẽ đi có khung giờ 1-2 giờ, còn Đồng Nai gần Sài Gòn thì em sẽ đi khoảng tầm 5 giờ 7-8 giờ tối nha. Nha Trang thì cũng 7-8 giờ tối nha. Em sẽ canh cái khoảng thời gian để mọi người nhận ban ngày. Chim em là bao sống bao tật lỗi tới tay cả nhà mình luôn nha. Đây em đang đứng ngoài đường để mọi người biết xe không. Đây chuẩn bị gửi chim về ngã tư Dầu Giây, Hồng Trống